Xin chào tất cả mọi người. Để tưởng nhớ cho trận đấu Việt Nam gặp Thái Lan ngày mai, tôi hướng dẫn mọi người làm rất đơn giản, làm chiếc còi thổi như tiếng tù kêu. Ngày mai cổ vũ cho nó máu, xong rồi còn đi bão. Rất đơn giản, cần hai cái chai sting, cái lòng của nó là phải thẳng như này, và cần tô vít để tí hơi lửa đục lỗ, dao cắt, kéo, băng dính, quả bóng bay và dây lịt nhé. Bây giờ mình sẽ tiến hành cắt cái ít này trước. Cắt cho bằng nhé. Cái này không cần. Tiếp tục cái này mình sẽ cắt cũng cắt đây. Bằng nhau. Tiếp tục cắt đoạn này. Đút vào như thế này. Cắt bằng như này, chụp quả bóng này vào. Giờ tiến hành đục một cái lỗ ở đây nhé.
đục lỗ đây hư bật điện nóng này. Kỹ thuật. Chọc một lỗ ở đây. Bây giờ chỉ cần lấy băng dính hoặc lấy dây dính vào. Thổi to như còi. Lấy băng dính vào những cái chỗ này cho nó đỡ rơi. Chắc lịch luôn. Giờ lỗ ở đây, lục lỗ ở đây. Bây giờ thổi. Thổi. Thổi vào lỗ đấy. Thổi to vào. Ok. Xong. Ok, xin cảm ơn. Sản phẩm. Đấy, đục lỗ nha. Ok.